Chùm các bệnh ở Hải Dương rất đáng lo ngại. Bộ Y tế đang khẩn trương giải mã gen virus gây bệnh. Các cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đang khẩn trương tiến hành phân tích sâu, giải mã gen virus gây bệnh ở Hải Dương để xem xét mức độ liên quan đến chủng virus gây bệnh ở Đà Nẵng. Trong cuộc họp Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống Covid-19 sáng ngày 14 tháng 8, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thành Long, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế nhận định chùm các bệnh ở Hải Dương rất đáng lo ngại. Các cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đang khẩn trương tiến hành phân tích sâu, giải mã gen virus gây bệnh ở Hải Dương để xem xét mức độ liên quan tới chủng virus đã gây bệnh ở Đà Nẵng. Dự kiến kết quả sẽ có sau một vài ngày. Ban chỉ đạo cho rằng việc xảy ra chùm các bệnh tại Hải Dương là một biểu hiện cộng đồng còn rất chủ quan. Sau khi xảy ra dịch bệnh ở Đà Nẵng, nhiều cảnh báo đã được đưa ra trên cả nước. Tuy nhiên, một thức ăn rất đông người, đó chính là thế giới bò tươi. Những người phục vụ, khách hàng đều không đeo khẩu trang hay là thực hiện các biện pháp phòng dịch theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế. Để chủ động kiểm soát tình hình, thì tỉnh Hải Dương ngay lập tức triển khai nhiều biện pháp mạnh, tổ chức cách ly thành phố, tạm dừng nhiều hoạt động. Bộ Y tế đã phối hợp sát sao với tình hình để triển khai các biện pháp ứng phó, đồng thời sẽ hỗ trợ công tác truy vết, tổ chức cách ly, lấy mẫu trên diện rộng và tiến hành xét nghiệm thật nhanh để ngăn chặn dịch. Bệnh nhân 867 là ông VDP, 63 tuổi, ở thôn Tuyển Cửu, xã Tân Hồng, huyện Bình Giang, Hải Dương, được xem là các bệnh đầu tiên liên quan đến địa phương này. Ngày 31 tháng 7 thì ông có dấu hiệu mệt mỏi, sốt và đi khám tại bác sĩ tư nhân tại Hải Dương. Ngày 1 tháng 8 thì ông về Bình Giang và đến ngày 4 tháng 8 thì đi ăn cỗ cưới tại xã Bình Minh. Từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 8 thì ông đi khám tại hai bệnh viện ở Hà Nội là Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và Bệnh viện Thanh Nhàn. Và trước khi được xác định nhiễm Covid-19 thì ông có nghỉ một đêm tại quán bia hơi Lộc Vừng của con gái tại địa chỉ TT3/13 xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội. Sáng ngày 14 tháng 8 thì Bộ Y tế công bố 3 ca mắc Covid-19 mới tại tỉnh Hải Dương là bệnh nhân 906, 907 và 908. Và cả 3 người này thì đều cùng làm việc tại nhà hàng Thế giới bò tươi và có tiếp xúc với bệnh nhân 867. Hà Nội nhận định bệnh nhân 867 có nguồn lây từ chùm ca bệnh ở Hải Dương. Qua theo dõi cho thấy 3 ca mắc mới tại Hải Dương đều liên quan đến nhà hàng Thế giới bò tươi và Hà Nội nhận định nguồn lây cho bệnh nhân 867 là từ Hải Dương. Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 Hà Nội chiều ngày 14 tháng 8 thì Giám đốc Sở Y tế Hoàng Đức Hạnh báo cáo trong 2 ngày vừa qua thì Hà Nội không ghi nhận thêm ca mắc mới và lũy tích từ ngày 25 tháng 7 đến nay thì có 30 ca mắc, trong đó thì có 22 ca nhập cảnh và 8 ca mắc ngoài cộng đồng và chưa có trường hợp tử vong. Hiện nay thì 528 các trường hợp F1 đều đã được cách ly và lấy mẫu xét nghiệm. Trong đó thì 527 trên 528 người âm tính, một trường hợp là dương tính là bệnh nhân 752 và hơn 29.000 trường hợp F2 được cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà. Và theo rà soát thống kê thì đến nay Hà Nội ghi nhận 100.090 người trở về từ Đà Nẵng, trong đó thì có 77.150 người về từ ngày 15 tháng 7. Ông Hoàng Đức Hạnh nhận định việc xuất hiện nhiều ca bệnh tại Hải Dương liên quan đến bệnh nhân 867 chưa xác định rõ nguồn lây và không có mối liên quan đến ổ dịch tại Đà Nẵng sẽ đặt ra rất khó khăn trong việc kiểm soát dịch bệnh. Trong thời gian tới có thể xuất hiện thêm nhiều ca mắc mới tại cộng đồng mà không rõ yếu tố dịch tễ liên quan. Qua theo dõi cho thấy thì 3 ca mắc mới tại Hải Dương liên quan đến nhà hàng Thế giới bò tươi, vì vậy có thể khẳng định nguồn lây cho bệnh nhân 867 là từ Hải Dương lên Hà Nội chứ không phải là nguồn lây từ Hà Nội, ông Hạnh nhận định. Và liên quan đến bệnh nhân 867 thì huyện Thanh Trì cho biết đến 12 giờ ngày 14 tháng 8 lực lượng chức năng đã xác định một ca nghi mắc, 14 F1 và 114 F2. 14 trên 14 F1 thì đã lấy mẫu xét nghiệm, kết quả âm tính lần 1 và ca nghi mắc lấy mẫu 2 lần thì cũng âm tính. Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Ngô Văn Quý nhận định về dịch bệnh còn rất phức tạp. Đến nay thì nguồn gốc lây bệnh trên địa bàn thì đều đã rõ. Cụ thể bệnh nhân 867 được xác định có nguồn gốc chùm ca bệnh tại Hải Dương. Ca thứ hai là cán bộ được cử sang Nhật Bản có kết quả test nhanh dương tính, xong lại cho kết quả âm tính PCR vào ngày 14 tháng 8. Dự kiến sẽ xét nghiệm lần 3 vào ngày 15 tháng 8.
Bộ Y tế dự kiến đến hết tháng 8 có thể kiểm soát được tình hình dịch bệnh tại Đà Nẵng và Quảng Nam. Bộ Y tế hiện đang phối hợp với các địa phương tiếp tục đẩy nhanh tiến độ lấy mẫu, mở rộng xét nghiệm tại cộng đồng và dự kiến đến hết tháng 8 năm 2020 có thể kiểm soát được tình hình dịch bệnh tại đây. Trong cuộc họp Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống Covid-19 vào sáng ngày 14 tháng 8, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, nguyên Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết, dự kiến đến hết tháng 8 năm 2020 có thể kiểm soát được tình hình tại Đà Nẵng và Quảng Nam. Bộ Y tế hiện đang phối hợp với các địa phương tiếp tục đẩy nhanh tiến độ lấy mẫu và mở rộng xét nghiệm tại cộng đồng. Đối với công tác điều trị bệnh nhân mắc Covid-19, Bộ Y tế đã cử tất cả các đội tinh nhuệ nhất từ các bệnh viện lớn vào chi viện và phối hợp và hỗ trợ cho các địa phương. Tất cả các trang thiết bị cần thiết đều được đưa vào phục vụ công tác điều trị. Tuy nhiên thì do đợt này, dịch Covid-19 tấn công vào đúng khu vực sung yếu nhất, chính là các khoa điều trị các bệnh nhân nặng. Tự thân tính mạng đã rất mong manh, sự sống của nhiều người phụ thuộc vào máy móc, do đó thì mắc thêm Covid-19 chỉ như giọt nước tràn ly. Mặc dù các thầy thuốc đã nỗ lực hết mình, nhưng rất nhiều trường hợp đã không thể qua khỏi. Ban chỉ đạo thống nhất nhận định dịch bệnh còn kéo dài, cả cộng đồng phải chung sức để cùng ngăn chặn dịch bệnh, không để lây lan rộng. Phương châm phòng chống dịch là cùng ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng, dập dịch. Trong bối cảnh dịch bệnh còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ, toàn hệ thống phải triển khai đồng bộ các biện pháp để chung sống an toàn với dịch. Tuy nhiên thì thực tiễn cho thấy, trong đợt dịch lần này, ở nhiều nơi, cả ở chính quyền lẫn người dân, thì có biểu hiện chủ quan và chưa thực sự vào cuộc theo đúng tinh thần chỉ đạo của chính phủ. Chính vì vậy, Ban chỉ đạo thống nhất đề xuất Thủ tướng Chính phủ sớm ban hành chỉ thị mới để chỉ đạo các địa phương và người dân triển khai thực hiện các biện pháp chống dịch trong thời gian tới. Theo đó, chúng ta cần phải nâng mức cảnh báo, chính quyền các cấp không được chủ quan lơ là, phải chuyển sang trạng thái ứng phó mạnh mẽ hơn và siết chặt các biện pháp kiểm soát dịch bệnh. Mỗi cấp chính quyền thì phải có phương án chủ động, chuẩn bị sẵn sàng nguồn lực, phương tiện để ứng phó kịp thời khi có tình huống dịch bùng phát. Đặc biệt là cần cột chặt trách nhiệm của người đứng đầu sau các cấp trong công tác phòng chống dịch. Đối với người dân thì Ban chỉ đạo kêu gọi phải nâng cao tinh thần cảnh giác, chấp hành nghiêm túc các biện pháp chống dịch như là hạn chế đi ra đường nếu không thực sự cần thiết, và nếu đi ra nơi công cộng thì phải thường xuyên đeo khẩu trang, giữ khoảng cách tiếp xúc. Mỗi người dân cần thay đổi thói quen để chung sống an toàn với dịch bệnh. Đây không chỉ là trách nhiệm của mỗi người với chính bản thân mình, với gia đình mình, mà rộng ra là trách nhiệm với xã hội và với đất nước. Về quản lý các đối tượng nhập cảnh là các chuyên gia, nhà đầu tư, lao động kỹ thuật cao vào Việt Nam làm việc, thì đại diện Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng đề nghị các địa phương cần kiểm soát chặt chẽ, đặc biệt là phải thực hiện nghiêm các quy định về tổ chức cách ly, an toàn vệ sinh dịch tễ, đồng thời tiến hành nghiên cứu các ứng dụng các giải pháp công nghệ mới như một số nước tiên tiến đã thực hiện test nhanh đối với những người vừa xuống sân bay, hay là gắn vòng đeo điện tử để theo dõi người nhập cảnh, để nhanh chóng sàng lọc, quản lý chặt chẽ người nhập cảnh theo đúng quy định. Và tính đến 6 giờ sáng ngày 4 tháng 8, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 911 ca bệnh, 21 người tử vong, 425 ca đã khỏi bệnh và 465 bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế trên cả nước. Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch Covid-19 sáng nay ngày 14 tháng 8, thì quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long cho biết Việt Nam có đặt mua vaccine ngừa Covid-19 do Nga sản xuất, và đây là loại vaccine ngừa Covid-19 đầu tiên công bố ra mắt trên thế giới.